Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ quay lại làm cái bài lab liên quan tới cái private link này ha. Tại lần trước á, do cái account free plan của mình nó bị giới hạn, không có tạo được cái network load balancer. Thành ra mình đã tạm dừng cái cái bài lab này. Đó. Thì hôm nay mình vừa nhận được cái email từ đội ngũ support của Amazon là họ đã đồng ý, họ cho phép mình sử dụng cái network load balancer. Đó. Đây. Đấy. Ở đây ha, enable cho mình cái network load balancer nè, đó, để mình có thể làm cái bài lab ha. Rồi enable ở cái khu vực Singapore mình ha. Đó. Để mình có thể sử dụng được ha. Đó, thành ra mình làm cái bài lab này ha, quay lại mình làm bài lab này cũng khá là hay để mọi người hiểu cách nó gọi API như thế nào ha. Thì cái cấu trúc nó như thế này. Mình sẽ có hai cái VPC, một cái VPC của cái nhà cung cấp dịch vụ ha, ví dụ cái nhà cung cấp cái website đó, và một cái VPC là khách hàng ha, là customer, là client, là mình đó. Đó. Thì ở đây từ cái khúc VPC này cho tới cái endpoint service là do bên nhà cung cấp tạo ha. Còn cái từ cái khúc mà interface endpoint cho tới khúc chỗ này là phía khách hàng ha. Đó. Rồi thay vì thì mình truy cập một cái IP public của web server, thì bây giờ mình sẽ truy cập cái endpoint này thì nó sẽ gọi được cái website ở trong đây ra ha. Đó, đại khái như vậy. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sẽ tạo cho mình sẽ đóng vai trò là người cung cấp dịch vụ ha. Đó, mình sẽ làm cái này trước, sau đó mình sẽ làm cái phần customer và mấy bạn sẽ thấy ha, mấy bạn sẽ dễ hiểu hơn. Rồi bây giờ mình bắt đầu mình làm bài lab ha. Rồi bây giờ VPC A sẽ là bên cung cấp dịch vụ, VPC B là bên client ha. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo VPC A. Đó. Mình sẽ tạo hai cái subnet ha. Đó, để cho cái network load balancer nó có hai cái subnet ở hai cái IZ khác nhau. Đó. Rồi ok, bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo VPC A. Rồi mình đã login vô cái console Amazon mình ha. Rồi mình vô dịch vụ VPC. Rồi vô VPC. Rồi ở đây là mình chỉ có cái default thôi. Mình đang ở Singapore ha. Ok. Rồi đây mình chọn more ha, để mình tạo luôn cái subnet trong đó. Ok. Rồi ở đây mình VPC A, rồi mình chọn chữ A thì nó sẽ tự động sinh ra chữ A ở cái refit cho mình ha. Đó. Rồi ở đây mình sẽ chọn cái block là 10 ha, lớp 10 xuyệt 16. Rồi mình sẽ sử dụng hai cái public ha. Đó. Thông thường mình sẽ dùng private, nhưng mà do mình cần SH vô để mình test này nọ thì thôi mình cứ để ở public ha. Tại vì cái bài lab này đa phần là nó sẽ chạy bằng internal trong cái nội bộ của Amazon, thành ra thực tế là không cần internet. Rồi bây giờ mình sẽ cần hai zone ha. Đó, số 2 zone là A và B. Đó. Mình chọn A với B ha. Đó, subnet mình chọn 2 ha, còn private mình không. Rồi customize cái subnet. Rồi một cái là không hết ha, một cái 16/20. Rồi mình không cần tắt gateway tại vì mình đang để ở bức rồi, không cần rồi mình tắt luôn cái này. Mình cần enable cái này lên ha. Rồi ok, mình xem lại bên đây. Đó, thì đây mình sẽ thấy là nó sẽ tạo cho mình cái internet gateway luôn nè, tạo cho mình root table luôn. Đó, tạo cho mình hai subnet luôn. Đó, và sẽ có một cái security group nữa ha. Rồi mình rồi dây. Ok,
Rồi mình quay lại mình refresh cái ha. Đó, mình đã thấy một cái VPC rồi có cái ID là 7F64 ha. Rồi subnet, rồi refresh cái luôn. Đó, mình đã thấy có hai cái subnet của cái VPC đây. Đó. Rồi root table, đó mình có một cái root table chứa hai subnet và nó có Internet Gateway luôn ha. Đó. Rồi chúng ta sẽ security group. Rồi ở đây mình không biết là cái nào nó thuộc cái VPC đúng không, thì mình sẽ nhìn cái ID đây. Hồi nãy mình nói là 7F64 là thuộc cái VPC A của mình ha. Vậy giờ mình tắt nốt đây cái VPC ha cho nó dễ nhớ. Rồi mình lưu lại. Rồi mình sẽ mở cái security group lên ha. Cái phần inbound edit. Rồi mình sẽ cho SH vô ha. SH. Rồi từ anywhere ha, anywhere để một xíu nữa mình đặt vô đó. Rồi share rule lại. Rồi mình mở thêm một tab nữa ha. Để mình qua cái EC2. Rồi qua EC2 ha, EC2. Rồi mình sẽ tạo cái key pair ha. Đó, ở đây nếu mấy bạn chưa có thì mấy bạn tạo, còn đây mình sẽ sử dụng lại cái basic key của bài lab trước ha, để có không tạo. Rồi ok. Rồi cái phần này là xong. Bây giờ mình tiến hành mình tạo máy ảo ha. Rồi máy ảo mình sẽ chạy cái bootstrap như thế này. Đó. Rồi tiến hành mình tạo ha, vô instant. Rồi launch một cái máy ảo. Rồi mình đặt nó là máy ảo web ha, web. Ok. Rồi sử dụng của Amazon ha. Rồi chọn cái free tier luôn. Rồi key pair ở đây mình sẽ chọn Bayesian ha. Rồi edit chỗ này lên. Rồi mình chọn VPCA. Đó. Ok. Subnet. Rồi chọn subnet này luôn ha. Subnet A đi. Ok. Rồi enable. Rồi security group. Rồi mình sẽ chọn cái của nó ha. Rồi tiếp theo mình vô advanced. Rồi bây giờ mình sẽ điền mấy cái lệnh vô trong đây. Ok. Rồi mình sẽ copy ha. Thì cái này nó sẽ cài cái HTTP web dịch vụ web server, và mình sẽ tạo một cái trang HTML tĩnh ha, để mình show những thông tin của cái máy ảo mình ra. Rồi copy. Rồi launch luôn. Rồi mình đã có cái máy ảo ha. Rồi tiếp theo mình sẽ ra CMD. Rồi mình sẽ thắp vô máy ảo này ha. Rồi mình sẽ kiểm tra. Rồi đây là IP. Rồi lên h EC2 user cộng IP yes. Rồi mình đã vô. Rồi mình cơ thử cái localhost ha. Đó, đây là trang web ha. Rồi mình sẽ thử vào trang web HTTP ha. HTTP. Rồi mình đợi chút xíu ha.
ở đây mình cơ thấy đấy, nó chạy rồi ha, running rồi, ok rồi. Cái này đợi chút xíu. Rồi bây giờ mình tiến hành mình tạo cái network load balancer ha. Đó. Cái chỗ này là cái lần trước là mình bị stuck cái chỗ này nè, tại do mình không có tạo được. Rồi ok, bây giờ mình vô load balancer, mình sẽ chọn cái loại là network load balancer. Do cái security group của mình chưa cho phép cái HTTP, bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái security group của mình. Đâu rồi? Đây. Rồi, cũng như đây. Edit. Mấy RH rồi, mình chưa cho HTTP ha. Rồi, anywhere. Xem lại. Rồi, test lại ha. Đó, ok ha. Rồi. Rồi, tiếp theo mình sẽ mở cái network load balancer lên. Đây. Rồi, mình relay ha. Đây, mình sẽ chọn network load balancer. Relay. Đặt tên. Rồi. Mình đã chọn internal ha, coi như là mình cái traffic đi giữa các máy với nhau, nó sẽ sử dụng trong nội bộ của Amazon. Đó, mình chọn internal đây. Nha, mình sẽ chọn VPCA ha. Đó, mình HA, chọn hai cái AZ khác nhau. Đó. 1A, 1B, ok ha. Rồi, security group. Giờ mình sẽ tạo một cái security group cho cái phần network load balancer. Đó. Rồi, network load balancer ha. SG, đó. Làm đáp đi, ok. Rồi, VPCA. Rồi, bây giờ là cái phần inbound. Là nó sẽ hứng. Đúng ra là nó HTTP, mà làm một lát nữa là nó sẽ hứng cái traffic từ cái lớp mạng của cái thằng VPCB, đúng không? Làm một lát nữa mình sẽ sửa lại chỗ này ha. Bây giờ mình tạm thời mình thấy anywhere. Đó, mình sẽ tắt nó lại đây là allow cái VPC B subnet ha. Ở đây lát nữa mình biết mình sửa lại. Rồi. Đó, còn thêm gì nữa? Rồi, là phần inbound. Rồi, còn phần outbound. Outbound là nó sẽ đi tới cái máy web server của mình, đúng không? Outbound thì một là mình để on traffic anywhere, còn hai là mình sẽ chỉnh lại ha, HTTP. Đó. Mình sẽ đi tới cái security group của cái máy ảo máy ảo web server nãy ha, là security group đây, cái này ha. Rồi, allow to web server. Rồi, còn cái chỗ này một lát nữa mình sẽ chỉnh sao ha. Đó, tạm thời mình để anywhere. Ok, rồi mình create. Rồi mình quay lại đây, mình refresh cái. Rồi mình sẽ chọn nó ha, bỏ này đi. Ok. Rồi tiếp theo, rồi từ khách hàng nó sẽ tới cái TCP
port 80 ha, HTTP. Thì ở đây mình sẽ listen cái port 80. Rồi target group là mình phải trỏ tới cái máy web server. Thì ở đây mình chưa có thì mình sẽ tạo mới ha. Rồi đây là target group. Rồi web đi. Rồi TCP port 80 luôn, cái máy web mình đang sử dụng HTTP port 80 ha, thì mình để đây port 80. Rồi đây chọn đúng VPCA. Rồi health check ok ha. Rồi kế tiếp, rồi mình cần include cái máy EC2 của mình mới tạo nãy nè, include nó vô. Rồi kế tiếp, rồi mình create luôn ha, create. Rồi mình quay lại đây, mình refresh cái, giờ mình chọn cái target group ở đây. Ok ha. Rồi create load balancer. Rồi ở đây mình cần đợi cho nó xong ha, rồi mình mới qua được cái bước kế tiếp. Rồi đợi chút xíu. Rồi trong khi đợi đó thì mình sẽ xem tiếp theo coi mình sẽ làm gì ha. Mình nhìn cái cấu trúc nè, xem lại cấu trúc. Rồi mình đã làm tới cái bước tạo network load balancer rồi. Bây giờ mình còn một cái bước là mình tạo cái endpoint service, là sau đó mình sẽ qua bên phần client ha. Rồi endpoint service, rồi mình kéo xuống đây. Đây phần tạo endpoint service ha. Đó. Nhưng mà mình phải bảo đảm này nó đã xong đã, rồi nó chưa xong nữa. Target group. Rồi mình đã có. Rồi đợi chút nữa nha. Rồi network load balancer mình đã active rồi ha. Rồi tiếp theo và mình sẽ tạo cái endpoint service ở trong VPC. Rồi mình quay qua tạo VPC. Đây endpoint service nha, nó khác trên đây ha. Endpoint service bấm vào đây. Rồi mình create. Lấy này nó luôn rồi nè, không cần lấy, nó có đây luôn rồi. Rồi mình chọn nó ha. Rồi ở đây mình sử dụng chung, nghĩa là một lát nữa cái VPC của cái khách hàng nó cũng sẽ nằm chung trong cái symbol, thì thành ra mình sẽ còn ở đây, không cần ở đây. Ví dụ mà cái của khách hàng mình nằm ở một cái region khác, ví dụ ở US thì mình phải chọn đây, mình phải chọn cái US nào ha. Đó. Còn đây là mình sát để mình sử dụng chung, thành ra mình sẽ bỏ qua bước chỗ này. Rồi mình sẽ tích này lên ha, để một lát nữa là phải được phép accept thì mình mới được ha, nghĩa là khi mà customer họ tạo xong cái endpoint đó, thì ở đây mình sẽ phải đồng ý ha, để thì hai bên nó mới liên được với nhau. Đó, ở đây mình tích cái này đây. Rồi mình create. Rồi bấm vô ha. Rồi ở đây mình thấy cái service name ha. Rồi mình lưu ý chỗ này một chút. Rồi tiếp theo bây giờ mình thấy mình bước mình qua tới cái phần consumer, cái phần khách hàng. Bây giờ mình sẽ tạo ra một cái VPC cho khách hàng ha. Đó. Ở đây mình sẽ sử dụng lớp mạng là 172.16. Rồi mình copy sẵn đây luôn ha. Rồi mình sẽ cũng tạo ra hai cái public subnet luôn. Đó. Rồi cho nó dễ ha. Rồi vậy. Chọn mo luôn ha. B. Rồi có B nè ha. Rồi ở đây mình thấy mình chọn là 1,2. Đó. Rồi ở đây mình sẽ chọn 2AZ luôn ha, 2AZ. Một A một B luôn. Public 2
private không, customize, rồi mình để mặc định luôn ha, rồi nên như này luôn ha, rồi chọn cái bộ này lên, rồi create, rồi quay lại đây refresh, rồi mình đã thấy cái VGB, rồi đây mình nhớ nha, 1620, 1620, rồi để mình vô cái skill group nè, mình sẽ kiếm cái 1620, 1620 đây, mình đặt tên cho dễ ha, BBC, rồi lưu lại, rồi bây giờ mình sẽ bấm vô, rồi bây giờ mình sẽ cần cấu hình cho nó chút xíu ha, rồi mình sẽ cho phép SSH vô cái máy này để lát nữa mình ở đây mình mới test, mình gọi cái API bên kia. Rồi ở đây mình sẽ SSH anywhere ha, và cho HTTP, rồi không cần, mình không cần inbound này, mình chỉ SSH thôi, HTTP bên kia, rồi bỏ này nha, rồi mình lưu lại. Ok, bây giờ mình sẽ tạo cái máy EC2 cho bên kia khách hàng, đóng vai trò là khách hàng. Rồi EC2, rồi mình cũng chọn EC2 IP, chọn version ha, edit, rồi VPCB, rồi subnet, rồi enable, ok, security group, rồi chọn này của nó, rồi launch, rồi bây giờ mình exit cái này ha, mình sẽ tiến hành mình SSH vô cái máy mới này, rồi copy, ok, yes, rồi ok, mình đã vô cái máy này ha, đây chấm 2.186 này, 2186 đúng rồi ha, rồi tiếp theo mình sẽ tạo tới cái interface endpoint, đó là cái này là để nó bắt tay với lại cái endpoint service hồi nãy ha, đó, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình tạo. Rồi đầu tiên là mình phải nói bên nhà cung cấp dịch vụ gửi cho mình cái service name của cái endpoint service, endpoint service đó. Khách hàng hay mình là khách hàng, mình phải yêu cầu bên đó họ cung cấp cho mình cái này để mình biết mình link tới đó ha, rồi copy trước, rồi bây giờ mình là khách hàng mình tạo endpoint nè, rồi mình sẽ create endpoint, ở đây mình sẽ chọn cái này ha, đó network load balancer endpoint đó, rồi đó chỗ này cái service name là cái mình phải nhờ bên kia họ gửi cho mình đó, mình sẽ verify, rồi ok, rồi do mình sử dụng chung một cái region, giờ mình không cần tích vào đây ha, đó nghĩa là cái bên nhà cung cấp dịch vụ và của khách hàng chung một cái region thì mình không cần enable cái này lên. Rồi tiếp theo mình sẽ chọn VPC của mình là VCB, đó, rồi chỗ này đã mình chỉnh sao ha,
Rồi tới phần security group chỗ này. Đó, bây giờ cái endpoint này là nó sẽ hai phần, phần đi vô và phần đi ra. Phần đi vô nghĩa là phần từ cái máy EC2 đi vô là phải cho phép inbound là phải cho phép HTTP. Đó. Còn không mình phải tạo thêm một cái security group chỗ này ha. Bây giờ mình tạo thêm một cái mới đi. Security group relay. Rồi cái này là dành cho cái endpoint ha, endpoint SG. Lắp đi. Rồi PPC B. Ok. Rồi inbound là từ cái máy EC2 là nó phải cho phép HTTP đi vô, thì mình chọn HTTP. Rồi đi tới đâu là đi tới cái lớp mạng của cái bên nhà cung cấp. Đó, là hồi nãy là lớp 10 lớp này. Suột lộn sorry, suột là từ cái thằng 172.16 đây rồi đi vô outbound là đi qua bên khách hàng ha, đi qua bên nhà cung cấp dịch vụ. Rồi HTTP còn không mình để sẵn luôn đi, mình để cái anywhere chỗ này luôn, giữ nguyên ha. Rồi ok, relay. Rồi mình quay lại đây, repeat. Rồi mình chọn này ha. Đó. Rồi relay. Rồi bây giờ là mình phải nói bên thằng cung cấp dịch vụ phải accept cái bắt tay này ha, phải đồng ý. Đó, giờ mình quay qua thằng bên dịch vụ VPC nữa đi. Rồi mình vô thằng endpoint service ha, nghĩa là bên cung cấp dịch vụ là endpoint service. Đó, mình bấm vô. Rồi tới cái phần endpoint connection. Đó, đang đợi ha, exception. Rồi mình chọn nó ha. Mình sẽ bấm vô accept. Accept. Ok. Rồi bây giờ mình quay lại bên đây, mình repeat coi. Đó, accept rồi nè ha. Rồi ở đây mình còn thiếu cái gì? Mình còn thiếu cái subnet. Đó. Rồi ở đây chưa cho mình chọn ha, rồi đợi chút xíu. Rồi, đợi chút ha. Rồi bây giờ nó đã cho mình chọn rồi nè. Đó. Rồi mình select ha. Ok. View file. Rồi ở đây mình sẽ thấy có hai cái IP. Đó, và hai cái IP của cái endpoint này, nghĩa là từ giờ trên cái máy client này mình sẽ gọi tới cái máy web server ở bên nhà cung cấp dịch vụ thông qua một trong hai IP này ha, cái nào cũng được. Rồi bây giờ mình sẽ thử nghiệm. Bây giờ mình sẽ curl hai IP này, curl
Rồi thử cái này. Rồi thành công rồi ha. Đó, nó trả về nè cái web server của mình này nè. Đó, ok ha. Rồi giờ rồi tiếp theo bên đây. Rồi mình hãy thử cái được không ha. Coi như cái chỗ này là mình đang có HA nè. Đó. Rồi, cái này ở đâu? Cái này nằm ở bên cái máy EC2 ha. Để mình vào cái EC2. Cái phần network interface. Đây, phần này đây. Đó. Mình sẽ thấy ha. Đâu rồi? Đây, mình copy này ha. Rồi, qua đây mình search nè. Đó, nó nè ha. Đó, cái endpoint của mình đó. Đó. Cái thứ hai là cái này nè. Đó, 98B. 98B nè. Đó, đúng rồi ha. Rồi, giờ mình quay lại coi. Mình cơ không được ha. Lý do tại sao? Lý do tại sao ở đây mình chỉ cơ được một IP mà mình không cơ được cái IP thứ hai. Cái vùng 1B. Lý do tại sao? Rồi, lý do là nằm ở cái target group ha. Đây, bấm vào target group. Rồi, mình chọn cái này. Rồi, mình xem ha. Mình xem cái này nó nằm ở detail. Mình check. Đâu rồi? Đây. 1A. Đó. Cái này là 1A. Thì cái 1A này mình vô được nè. Còn cái 1B này mình không vô được. Đó. Vậy bây giờ để cho phép từ một cái asset khác nó có thể nói chỉ cập vô được cái này thì mình phải bật cái tính năng mà ROS ha, ROS chat lên. Đó, cái tính năng nắm nằm đâu thì nó nằm trong cái network load balancer. Mình vô cái load balancer. Network load balancer. Rồi mình vô attribute mình thấy cross join load balancing nó đang bị ốp ha, mình phải on này lên. Đó, thì từ bên B nó mới truy cập vô bên A được ha. Đó, chỗ này thì mình edit lên nè. Đây, enable. Đó, mình thấy cái hình nè, nhìn cái hình nè. Đó, ở đây mình thấy là nó chéo qua nhiều đường ha. Đó. Giống như mình load balancing mình có hình network vậy đó. Đó, nhiều đường đi. Rồi save lại ha. Rồi, đã on rồi ha. Rồi, giờ mình quay lại mình test thử. Rồi, mình phải đợi 1-2 phút ha, cho nó apply thì mới được. Rồi, đợi chút xíu. Nè, cái này vẫn còn được nè. Đó, được rồi đó, 82 nè. Đó, hai cái IP bây giờ mình đã cơ được rồi ha. 136 với lại 82. 82 nè, ra nè. 136 nè, ra nè. Đó, ok rồi ha. Đó, như vậy là mình đã có thể gọi được cái dịch vụ web server ở bên nhà cung cấp cho mình. Rồi, ở đây mình thử mình thử cái IP này thử được không ha. Thì mình sẽ không bin được. Đó, tại vì cái dịch vụ này nó chỉ cho cái TCP thôi, còn cái ICP thì nó không cho ha. Đó, dù mình có
bật ở trong cái security group đi chăng nữa thì cũng không được ha. Đó. Rồi mình lưu ý chỗ này ha. Rồi ở đây mình có thể mấy bạn có thể test thử những cái khác như một pin này nè. Mấy bạn thử SH rồi ha, thử scan thử coi mình có thấy được cái nội bộ bên kia hay không. Đó. Mấy bạn có thể làm thêm cái phần tùy chọn phần DNS này ha, để phân giải cái này thay vì là cái IP thì mình sẽ phân giải thành cái domain name ha. Đó, thì các bạn có thể làm thêm cái phần này ha. Rồi ok, thì hy vọng các bạn sau bài đáp này các bạn sẽ hiểu thêm về một cái dịch vụ cách gọi cái API thông qua cái dịch vụ này ha. Ok, rồi cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn các bạn ở những bài đáp kế tiếp. Bye bye.